Chào mừng các bạn đã đến với Gen Z Truyền. Đây là một chương trình mượn những lá trao đốt để trò chuyện với Gen Z. Mỗi một tập thì chúng mình sẽ mời một Gen Z nổi bật về để cùng lắng nghe những cái câu chuyện xung quanh cuộc sống, tính cách, sự nghiệp và chuyện tình yêu của bạn. Mình là Đạt Hà, host và cũng là người đọc bài ngày hôm nay. Và khách mời của ngày hôm nay đó chính là Tun Phạm. Xin chào tất cả mọi người, mình là Tun hay cười và hôm nay thì mình tham gia chương trình Gen Z Truyền. Mỗi năm thì bình thường là các năm trước sẽ có một chị, tức là mình rất là quý, xem cho mình đầu năm. Nhưng mà đến năm nay là một là chị đông khách. Và cái thứ hai là năm 2022 là mình tự cảm nhận được là mình có một cái nguồn năng lượng rất là mạnh. Nên là mình quyết định là mình sẽ không xem bất cứ một cái gì nữa, kể cả bài. Nhưng mà cuối cùng là đến với Gen Z Truyền là chúng ta sẽ được xem một cách công khai. Đấy, hy vọng rằng là mọi thứ nó sẽ tốt. Cảm ơn. Thế thì mình sẽ bắt đầu trước cái phần tính cách của Tun Phạm nhá. Thì mình sẽ bắt đầu trước nhá. Tính cách của Tun Phạm, bạn là một người như thế nào? Năng lượng tập trung vào phía nào? Luôn luôn là kiểu phía bên trái là phía ưu tiên của mình. Và mình thì thích dẫn đầu cho nên là mình luôn luôn là bốc cây đầu tiên. Có được nhìn không anh nào? Được, bạn mở đi. Ôi, một tay ôm hết cả muộn phiền à? Có phải là bạn là một người thích làm nhiều thứ không? Và đôi khi là mình gặp khó khăn trong cái việc quyết định là cái nào mình sẽ tiến tới. Tôi là một đứa mà nó rất là ôm đồm tất cả mọi việc bằng người. Giai đoạn trước thì đúng là mình ôm đồm là không biết là mình nên kinh doanh, hay là mình nên tập trung vào dẫn chương trình, hay là mình nên tập trung vào làm diễn viên. Và mình luôn muốn làm tốt tất cả mọi thứ. Nhưng mà đến một cái giai đoạn nào đấy mình biết được rằng là không thể nào làm tốt tất cả mọi thứ được. Bây giờ chỉ có thể là tập trung vào cái thế mạnh của mình là tốt nhất. Mình nghĩ là đến thời điểm mình tập trung 100% năng lượng cho MC. Nhưng mà đôi khi là nếu mà ôm đồm nhiều quá thì nó sẽ gây cho mình một cái rào cản rất lớn. Stress. Vậy thì lý do nào mà bạn quyết định theo cái hướng MC? Thật ra thì mình là một cái đứa mà cũng đọc rất là nhiều sách. Và mình đọc một cái cuốn sách thì nó có nói là bạn không thể thay đổi thế giới nếu như mà bạn cứ bình bình được. Và con người bây giờ kiểu hay bị cái xu thế là khắc phục điểm yếu, không phát huy thế mạnh. Vì thế mà các bạn phải tập trung phát huy thế mạnh của mình. Khi mà mình dành 100% năng lượng của các bạn và thế mạnh của các bạn thì nó sẽ có một cái sức công phá rất là lớn. Cho nên là mình nghĩ là dẫn chương trình là thế mạnh của mình. Bạn có cảm thấy là rất nhiều người trẻ bây giờ ấy, họ muốn nhiều thứ nhưng mà cuối cùng họ lại đi sai hướng không? Làm cách nào để mà mình có thể quyết định đúng hướng? Thật ra cái việc mà để tìm ra được cái mà các bạn mong muốn ở cái quãng thời gian tuổi trẻ ấy, nó là một cái rất khó. Mình phải làm đến một độ tuổi nào đấy mà mình thấy là cái này là chắc là phù hợp với mình. Thì ở cái quãng thời gian tuổi trẻ này hay là sau này các bạn lớn lên thì sẽ có những cái mà các bạn nên làm. Tức là chúng ta phải làm những cái mà chúng ta nên làm trước. Còn những cái mà chúng ta thích thì để sau. Có thể là bây giờ mình muốn trở thành một diễn viên điện ảnh, nhưng mà mình không thể nào mà mình đóng một bộ phim điện ảnh được, bởi vì là mình diễn chưa được tốt bằng mọi người. Thì có thể là bây giờ mình tập trung dẫn chương trình, tập trung kinh doanh. Đến một độ tuổi nào đấy mình đủ tiền rồi thì mình sẽ tự làm bộ phim điện ảnh đấy. Tức là đến cái lúc đấy mình sẽ làm những cái mà mình thích làm. Bạn có nghĩ là cái tính cách của một người ấy có bị ảnh hưởng rất nhiều bởi môi trường xung quanh không? Hồi giữa các cụ đã có câu gần mực thì đen thì gần đèn thì sáng. Bây giờ nếu như mà các bạn sống trong một cái môi trường mà nhiều người tiêu cực thì mình nghĩ là sau một cái thời gian nào đấy mà các bạn sẽ trở nên xấu tính đi. Ví dụ như kiểu hay cáu gắt, hay phàn nàn, hay đổ tội. Còn nếu như sống trong một môi trường mà nhiều người tích cực thì sao? Mình tự cảm nhận thôi nhá. Tức là bạn bè mà sống cạnh mình một thời gian thì họ sẽ cảm thấy rất là tươi vui và có động lực sống. Tôi là một đứa mà không bao giờ ngăn cản mọi người làm bất cứ một điều gì. Nếu như ai đó có ý định là mày ơi tao chuẩn bị mở cửa quần áo, ok cứ làm đi, thử làm đi. Bởi vì nó sẽ cho mày nhiều thứ đấy. Chứ mình không bảo là mở ra thì có thất bại hay không. Trên thị trường bây giờ có nhiều cửa hàng quần áo mở ra thì chắc là không cạnh tranh được đâu nhỉ. Tức là mình là một cái người mà hay động viên mọi người. Nhưng mà mình không nói với họ về những cái điều xấu có thể xảy đến, là những cái điều tiêu cực có thể xảy đến. Tôi nghĩ rằng là bất cứ ai khi mà chuẩn bị làm gì thì họ cũng đã lường trước được những điều tiêu cực rồi. Và họ chỉ hỏi mình ra là để thêm động lực để họ có thể chắp cánh cho họ làm hay thôi. Giống như kiểu nhiều khi mình hỏi bố mẹ là hay là bạn bè là mày ơi tao nên mua cái áo cam hay cái áo màu vàng. Thật ra mình thích cái áo màu cam, bạn bè mình bảo cái vàng mình vẫn sẽ mua cam thôi. Chỉ có điều là mình mua cam với một cái tâm trạng là hơi áy náy một chút xíu. Lúc nãy mình còn nói là tính cách bị ảnh hưởng bởi môi trường ấy. Đúng rồi. Nhưng mà làm thế nào để mình biết là ok đây mới là cái môi trường mà tôi nên học tập. Bởi vì có những người nó sinh ra trong một cái môi trường mà họ không được lựa chọn ấy. Và họ quen với cái sự tiêu cực đấy rồi. Thì làm thế nào để mình chọn được một cái môi trường phù hợp? Như kiểu là ở trong cái series Đắp chân nằm nghe Tun kể của Tun. Đúng rồi, Đắp chân nằm nghe Tun kể của Tun. Đúng rồi. Ok. Chương trình của mình. Thì Tun còn nói là tất cả những mối quan hệ xã hội nó không đến từ bên ngoài mà nó đến từ bên trong các bạn.
Tức là nếu như mà các bạn muốn kết giao với một người tốt, các bạn muốn sống trong một môi trường mà năng lượng tích cực, thì trước tiên là các bạn phải là người tích cực cái đã. Bởi vì là theo như luật hấp dẫn, chắc là bạn học bài tarot bạn biết đúng không? Những gì giống nhau nó sẽ hút nhau. Mình thề với các bạn luôn, trước thì mình xem tử vi, thì tử vi hay là hồi xưa mẹ mình đi xem cho mình ở đâu đấy thì cũng nói là sau này cung bạn bè của mình rất là xấu. Và mình mặc định ở trong đầu là sau này tôi sẽ chơi với những người bạn không tốt. Thế là quãng thời gian tuổi trẻ bé bé của mình thì mình cũng gặp những người bạn mà cũng không tốt thật. Sau này thì mình thay đổi một cái suy nghĩ là đức năng thắng số. Vì là Tun là một đứa mà hay đi lễ Phật, thì mình cố gắng là mình thay đổi bản thân mình bằng cách là mình sẽ sống yêu thương hơn. Và mình rèn luyện bản thân bằng cách là mình đọc sách, mình tập thể thao, mình cố gắng là mình sống mình tĩnh xuống một chút xíu. Đấy là từ đấy trở đi là mình bắt đầu là mình dần dần mình gặp được những người tốt hơn. Nhưng mà bạn đã bao giờ gặp một cái người nào đấy mà họ rất chật vật để thoát ra khỏi cái sự tiêu cực bên trong mình không? Mình nghĩ là mình gặp quá nhiều. Và thường thường hồi xưa thì khi mà mình ở bên cạnh những người tiêu cực như thế thì mình sẽ cố gắng là mình thay đổi họ. Nhưng mà chúng ta không thể nào thay đổi được bất cứ ai nếu như mà họ không muốn thay đổi. Cho nên là nếu như có lời khuyên dành cho tất cả các bạn mà hay sống tiêu cực, đó chính là các bạn phải có một cái quãng thời gian hàng ngày các bạn ở nhà. Các bạn có thể ngồi trước gương hoặc là các bạn ngồi tĩnh tâm lại thôi. Các bạn hỏi chính bản thân các bạn. Nếu như mà là một người khác thì các bạn có muốn kết giao với các bạn hay không? Mọi thứ nó đến từ mình và mình mới là người gỡ rối cho mình. Không ai có trách nhiệm là phải thay đổi cuộc đời mình cả. Đến khi nào mà bạn nghĩ là đến lúc này tôi phải thay đổi rồi thì bạn sẽ có thể là giải thoát cho chính mình thôi. Khi mà bạn đối xử với những mối quan hệ xung quanh mình hãy là chính mình. Nhưng mà mình không thể là chính mình khi mà chính mình hiện tại nó đang rất là rối ren, đúng không? Đúng rồi. Trước tiên là nói đến cái vế đầu tiên là hãy là chính mình. Thì đây thực sự là Tun thấy là một cái câu nói mà tai hại nhất cuộc đời. Hãy là chính mình chỉ trong cái trường hợp là bạn là một người tốt. Thì hãy là chính mình và giúp đỡ những người khác trở thành chính họ, tức là tốt hơn. Còn nếu như mình là một người yếu kém hay là mình là một người mà không có đạo đức lắm rồi thì mình hay làm những cái điều xấu thì đừng là chính mình. Vậy thì làm thế nào để tìm được những cái thứ gọi là thế mạnh để mình bám vào? Ví dụ nhá, một người mà rất đẹp đi, hoặc là một cái gì đấy họ rất tài năng một mảng ở đấy nhưng mà họ cứ luôn luôn tự ti. Mặc dù là những cái người xung quanh nói là ôi mày giỏi cái này mày giỏi nó, nhưng mà họ không tìm đủ cái sức mạnh nội tại ấy. Thì là thật ra đấy cũng là mình luôn. Nó có một cái căn bệnh gọi là căn bệnh tự kỷ ám thị. Tức là chỉ có bản thân tôi mới thấy là tôi rất xấu đâu. Hay là chỉ có bản thân tôi thấy tôi là một người yếu kém ấy thôi. Có nhiều người ta hay chỉ trích là rõ ràng thằng này giỏi hay là con bé kia nó rất là xinh, tại sao nó luôn luôn nhận là nó yếu kém và nó xấu. Thật ra chính bản thân họ là cảm thấy họ xấu thật, cảm thấy họ yếu kém thật. Bởi vì đấy là cái sự mặc cảm trong họ. Thế làm thế nào để các bạn có thể tìm ra được thế mạnh của các bạn và phát huy? Dựa vào lời khen. Tức là khi mà các bạn làm một việc gì đấy mà có 1, 2, 3 người khen các bạn là làm tốt cái này, thì đấy chính là thế mạnh của các bạn. Các bạn giỏi cái gì thì sẽ có nhiều người trả lời, ví dụ đi học em giỏi khối A, nhưng mà phải chi tiết vào trong khối A bạn giỏi cái gì nhất, toán, lý hay hóa? Toán, ok, tập trung thế mạnh trong môn toán, cố gắng là giành điểm 9, điểm 10 môn toán cái đã. Chứ còn nếu mà giỏi toán xong rồi dành thời gian để khắc phục môn Anh, môn văn dốt thì cuối cùng là thi được 5 điểm mỗi môn, 15 điểm, không đỗ được trường nào đâu. Sau khi là các bạn dành 9 điểm môn toán, có thể sau đó thì dành tâm huyết dành cho môn văn được 7 điểm được. Môn tiếng Anh cố gắng là dốt lắm cũng phải được 5, 6, 7 điểm cũng được. Thì mình đã được tầm khoảng 19, 20 điểm thì ít nhất cũng phải vào được trường đi đấy thôi, đúng không nào? Có rất nhiều người loay hoay với rất nhiều cái sự lựa chọn của họ ấy. Và họ thấy là ok, hướng này cũng được, hướng A cũng được mà hướng B cũng được. Thì trong cái lúc mà mình bị rối bởi rất nhiều cái luồng quan điểm như thế thì mình sẽ học cách làm thế nào để mình lựa chọn. Thật ra tôi là một đứa mà thật sự là nó rất là cá tính. Và mình biết được rằng là tôi nên làm cái gì tiếp theo. Chứ mình chưa bao giờ mình bị đứng giữa ngã năm ngã bảy là tôi sẽ phải làm cái gì, tôi sẽ làm cái gì đây. Tức là tôi biết là đây là thế mạnh của tôi rồi, chẳng qua là tôi muốn là tôi thử cái này xem là tôi có cố được hay không thôi. Còn đương nhiên là mình biết là có rất nhiều bạn không xác định được thế mạnh của mình, thì đấy là một cái điều mà rất là tiếc. Nhưng mà đương nhiên là chúng ta sẽ phải làm thôi, lao đầu vào làm những cái điều mà các bạn sợ hãi thì các bạn sẽ có thể chinh phục được sự sợ hãi đấy. Còn cái việc mà các bạn hỏi người khác là tôi nên làm gì thì người ta sẽ chỉ đưa ra những cái ý kiến với cả là gợi ý rất là chủ quan người ta thôi. Còn bản thân các bạn thì mới biết là các bạn thực sự muốn gì mà. Nhưng mà đâu đấy vẫn có một thứ gọi là một cái điều không may xảy ra. Ví dụ mình đi theo cái hướng này và mình trước đấy thì mình rất quyết tâm rồi, nhưng mà cuối cùng thì mọi thứ nó đổ bể hết ấy. Và mình nghĩ là tại sao ngày xưa mình làm như thế hả? Không thể nào mà áp dụng một công thức cho hàng triệu bài toán được. Con người nó rất là phong phú. Đương nhiên là mọi thứ nó chỉ ở một cái mặt tương đối nào đấy thôi.
và sẽ có người thành công và sẽ có người không thành công, bởi vì đấy là cuộc đời. Khi mà làm bất cứ một cái gì thì các bạn phải chấp nhận một cái gọi là gì? Rủi ro. Nhưng mà hãy nhớ rằng là với mỗi thất bại thì nó sẽ đi kèm với một hạt giống thành công. Tức là thất bại cái này nó sẽ cho các bạn hạt giống để thành công ở một lĩnh vực khác. Cái thứ hai nữa là phải nói, đó chính là có một cái mà mọi người hay bỏ cuộc trước khi tiến tới thành công, là các bạn đi được 80% quãng đường rồi, chỉ còn khoảng 20% nữa thôi thì các bạn bỏ cuộc. Bởi vì là đến cái giai đoạn 80% này các bạn sẽ gặp một cái gọi là cái chướng. Tức là nếu như các bạn vượt qua được cái thất bại tạm thời đấy thì các bạn sẽ đạt được một cái vinh quang rất là lớn ở phía sau. Thế đấy rõ ràng là thành quả cho những người kiên trì đến cùng, đúng không nào? Làm sao biết là mình đã đến 80% rồi? Không ai nói trước được, thế mới gọi là chướng. Nếu như mà ai cũng đủ giác ngộ để biết là đây là chướng của tôi đấy thì sẽ không có những cái như là giết người, rồi sẽ không có những cái như là thất bại. Đấy, thì cuộc đời mỗi con người nó là một bài học. Tức là các bạn chỉ có học nhiều, đọc nhiều thì các bạn mới biết là đây là chướng của tôi, hay là đây là tôi đã thất bại rồi. Chứ không phải là ông trời không cho ai thất bại đâu, chỉ là các bạn đi đến đấy các bạn bỏ cuộc thôi. Tức là cái sự kiên trì đến cùng nó sẽ cho các bạn một cái thành quả rất là lớn. Tuy nhiên thì cũng phải sống thực tế hơn là gì? Là có những cái mà các bạn không thể kiên trì đến cùng được. Tức là có những cái nó không phải là thế mạnh của các bạn. Cho nên là hãy cố gắng, nếu như mà lâu nhất thì làm 2-3 năm thôi. Nếu như mà không được thì cố gắng là chuyển sang cái thực sự thế mạnh của mình. Tức là có những người họ cố quá. Đấy, cố quá đấy, quá cố đấy kiểu. Ok, rất nhiều sự buông bỏ. Tức là nó có rất nhiều công thức. Tức là đấy đã là hai trường hợp rồi. Mọi người phải đủ tỉnh táo và sáng suốt để biết là mình đang bị rơi vào trong trường hợp nào. Tun hay là Đạt không phải là chỉ đường dẫn lối cho mọi người, chỉ là share những người bạn, đúng không? Hợp lý không? Ok. Nãy giờ thì chúng ta đã khám phá được nhiều nét tính cách khác nhau của Tun rồi, cũng như là hiểu hơn về cách bạn nhìn nhận cuộc sống. Thế thì bây giờ mình sẽ tiến đến phần tiếp theo, mà cái phần mà Tun cũng rất là mong đợi, bởi vì là cái thứ này nó chiếm khá nhiều trong cuộc sống của bạn lúc này, đúng không? Đúng rồi. Đó là sự nghiệp. Rồi bây giờ mình sẽ thử cho bạn xào bài 3 lần để lấy cái nặng, lấy vía. Hồi hộp quá mọi người ơi. Không biết là sau này mình có xem tarot hay không, nhưng mà mình nghĩ rằng là mình sẽ chính là phong thủy. Là Tun là một người rất thích phong thủy. Biết đâu sau này thành thầy phong thủy. Bởi vì là trong đúng thần số học là năm nay là mình sẽ có bài học giác ngộ đầu tiên đấy. Ok. Mời bạn bốc. Ok, đây mình thấy tiếp. Sự nghiệp của Tun Phạm sẽ như thế nào? Trắng đen hắc bạch vô thường luôn. Chắc là mọi người tò mò mặt Đạt lắm nhỉ? Đẹp trai vô cùng luôn. Cảm ơn. Nói thấy các bạn càng tò mò. Đấy. Vẫn như mọi không tự nhiên là không muốn, tự nhiên mà năng lượng bảo bốc cái này. Ok. Đặt luôn hả? Đặt luôn. Không đấy nhỉ? Ôi dồi ôi. Đao gươm búa kiếm này. Cũng là lại một người ôm kiếm nữa hả? Lúc nãy là ôm gậy, xong bây giờ lại là ôm kiếm. Đã có thời điểm nào mà bạn cảm thấy như là cái công việc của mình nó có nhiều cái khó khăn và mình phải rút lui khỏi nó ấy? Bởi vì cái lá bài này nó có ngụ ý là chạy trốn nữa. Có thể là thời điểm hiện tại hoặc là thời điểm sau này bạn sẽ phải bỏ đi một cái gì đấy mà mình cảm thấy là mình đã muốn gắn bó với nó từ trước kia, là mình muốn gắn bó với nó. Như đã chia sẻ từ phần 1 đây, có một cái mà rất thích, đó chính là diễn viên. Thích hơn cả MC, thích hơn cả kinh doanh. Tức là đã có thời điểm mà mình biết là mình giỏi MC, nhưng mình sẽ bất chấp đến cùng để mình đi diễn. Và năm nay mình đã bỏ được một cái gọi là niềm yêu thích gần như rất lớn nhất của mình trong nghệ thuật, đó chính là diễn viên. Và đến thời điểm hiện tại thì mình không thích diễn nữa luôn. Mình đã bỏ một phát, mình bỏ liền. Đấy, thì năm nay là bắt đầu là một cái năm mà mình làm MC và là một cái năm mà mình tập trung kinh doanh. Đấy, thì mình nghĩ là mình sẽ buông bỏ cái đấy. Bạn có nhận được nhiều cái cơ hội về việc làm MC sắp tới không? Đợt dịch vừa rồi thì mình dẫn 2 chương trình ở bên VSG Đất Việt, là một là Gõ Cửa Nhà Táo, tức là mình có cơ hội là phỏng vấn và trò chuyện với các diễn viên của bộ phim Cây Táo Nở Hoa. Cái thứ hai là Run with VSG, tức là một cuộc trò chuyện với rất nhiều những khách mời là celeb nổi tiếng xuyên suốt đợt dịch. Cái thứ ba là sau đấy nữa thì mình nhận được lời mời là dẫn Thảm Đỏ của Miss World. Sắp tới thì mình dẫn vài chương trình show nữa. Và sau đấy thì mình cũng dẫn là Đại Nhạc Hội của bên Intel. Tức là liên tiếp những cơ hội nó đến với mình. Và cái thời điểm mà mình quyết định là mình sẽ chấm dứt dẫn chương trình, như kiểu là mình cảm giác như kiểu là ông trời đang cho mình một cái tín hiệu gì đấy nó rất là khả thi. Và minh chứng là mỗi cái show mà mình dẫn thì mình đều dẫn rất là tốt. Nhưng cái cơ hội đấy đến với bạn một cách tự nhiên, hay là cũng móc nối một mối hệ khác? Được hấp dẫn. Trên đời này không có gì là tình cờ, cũng chẳng có điều gì là ngẫu nhiên. Bất cứ chuyện gì xảy ra cũng là điều do mong muốn của một ai đấy. Với bất cứ chương trình nào mà mình tham gia ấy thì mình đều cố gắng là mình làm tốt. Và sau đó thì mình nói với bên chương trình là sau này nếu có chương trình gì phù hợp thì các anh chị cho em dẫn.
Và thế là mọi người thấy mình làm tốt, trao cho mình cơ hội. Và với cái cơ hội đầu tiên đấy thì mình sẽ cố gắng là mình làm tốt nhất có thể. Và họ lại thấy tốt và họ lại tiếp tục cho mình cơ hội. Mình chịu khó là mình bỏ cái tôi của mình xuống để mình có thể đạt được những cái mà mình mong muốn. Quan trọng nữa là gì? Là khi các bạn có cơ hội thì các bạn phải làm tốt. Chứ không ai cho các bạn quá nhiều cơ hội với một người mà chỉ biết xin. Có rất nhiều thứ xảy đến với mình là nhờ những cái sự kết nối mà mình tạo ra ấy, nhưng mà không phải ai cũng có đủ cái gọi là chủ động để mà bắt lấy cái sự bắt lấy cái cơ hội đấy. Đối với những cái bạn trẻ mà hơi bị động ngoài kia ấy, thì làm cách nào để bạn ấy có thể tạo ra những cái mối quan hệ chất lượng? Đấy thì lại quay trở lại câu chuyện này thì phải là thay đổi chính mình. Thay đổi chính mình hả? Thì nếu như muốn có các cơ hội việc làm tốt thì các bạn phải là người tốt đã. Hồi xưa mình rất là kiểu bài trừ cái câu là đi làm tuyển nhân viên mới nhưng mà lại yêu cầu kinh nghiệm. Nhưng mà sau này khi mà mình làm chủ rồi thì mình mới biết là đúng là những người mà đi làm mới không có kinh nghiệm thì mình sẽ phải chăm sóc họ nhiều. Và họ đi làm được 1-2 ngày họ lại nghỉ việc. Rồi thì họ không làm được việc rồi thì họ lại yêu cầu lương cao. Đó chính là lý do tại sao mà mình cần phải có kinh nghiệm. Thế bây giờ các bạn chưa đi làm ở đâu thì kinh nghiệm ở đâu? Hỏi các anh chị đi trước. Cái thứ hai là xin đi làm ở những nơi mà nó yếu kém hơn một chút xíu. Thì mình có thể tích lũy được một cái nguồn năng lượng gì đấy, một cái kinh nghiệm gì đấy. Bây giờ tôi đang ở một cái cơ sở bé rồi mà tôi muốn làm ở một cơ sở lớn hơn, cơ sở đầu não thì tôi phải như thế nào? Đấy, thì từ cái kinh nghiệm, từ cái bé đấy thì các bạn sang cái lớn một phát các bạn áp dụng vào. Bạn nói là bạn sinh ra trong một gia đình không có nhiều điều kiện. Cái việc mà sinh ra trong một gia đình không có điều kiện ấy làm cho bạn tự ti rất nhiều và luôn luôn có cảm giác thua kém. Đến bây giờ nó vẫn có đúng không? Không. Bây giờ tức là con người của mình nó tràn đầy cái sự tự tin rồi. Đi đến bất cứ nơi đâu thì mình cũng tự tin nói với mọi người. Từ khi mà gia đình mình không có điều kiện cho đến bây giờ là năm 2022, mình 24 tuổi rồi thì mình đã phải chuẩn bị một cái hành trang rất là lớn. Mình học rất nhiều. Đến bây giờ thì mình vẫn đang cố gắng là mình mới học thêm gia sư tiếng Anh và mình học thêm piano nữa. Và mình đọc sách mỗi ngày để cố gắng là, bởi vì cái ước mơ của mình cuối cùng là gì? Trở thành người dẫn giải trí hàng đầu. Với cái ước mơ của các bạn thì các bạn phải làm như thế nào để cái ước mơ nó có thể trở thành hiện thực và các bạn phải thực hiện nó. Và đến thời điểm hiện tại thì mình rất là tự tin bởi vì mình có tài chính và mình cũng có tri thức. Hồi xưa mình tự ti bởi vì sao? Không có tiền, không có kiến thức, đi đâu cũng sợ mọi người hỏi không biết trả lời như nào. Còn nếu bây giờ thì mình đã chuẩn bị một cái hành trang tương đối vững với mình rồi thì mình nghĩ là mình có được sự tự tin từ nhờ đấy. Và bố mẹ bạn có tự hào về bạn đúng không? Bố mình thì không thể hiện, nhưng mà mình thấy là bố mình có, còn mẹ mình thì rất là tự hào về mình. Và có một cái mình thích ở mẹ mình nữa là mẹ mình hay nói yêu mình, nên ra là nó tạo cho mình một cái động lực rất là lớn. Tuy là kiểu hồi bé thì khổ thôi, nhưng mà bởi vì là được sinh ra và lớn lên trong một gia đình rất là hạnh phúc. Bây giờ thì mình cũng rất là yêu thương mọi người. Và từ cái sự yêu thương mọi người như thế thì mình cảm thấy như là mọi người xung quanh cũng rất là yêu mình. Và đến bất cứ một cái môi trường nào đấy thì cảm thấy như là tôi yêu quý bạn, bạn yêu quý tôi, thì nó có một sự gần gũi, thành ra là không thể ngại nhau được. Ngày xưa thì hồi mà gia đình Tun không có nhiều điều kiện ấy, mẹ Tun còn nói là sinh nhật đúng không? Cứ đến sinh nhật mình là hết tiền. Sinh nhật là hết tiền thì lúc đấy là bạn khép vòng lòng mình lại. Bây giờ thì nó đã mở ra chưa? Thật ra mình vẫn là một người mà sống rất là nội tâm. Tức là với mọi người xung quanh thì mình vui vẻ, còn với bản thân mình thì mình sống rất là tĩnh. Tức là mình như kiểu một cái ông già ấy. Tức là cái suy nghĩ của mình nó rất là chín chắn. Bởi vì mình nghĩ là hồi xưa mình khổ quá rồi, thành ra là bắt buộc là phải trưởng thành trong một cái quãng thời gian rất là ngắn. Và hồi bé khi mà mẹ nói câu đấy rất là tủi thân. Mẹ bảo là khi con mẹ hết tiền thì mẹ hết tiền thôi, chứ làm sao gì được mẹ nữa bây giờ, đúng không? Thì mẹ chia sẻ thực tế như thế thôi. Nhưng mà với một đứa trẻ thì đến ngày sinh nhật là ngày vui nhất rồi, thì tự nhiên mẹ hết tiền thì với đồng nghĩa với việc là không được tổ chức sinh nhật. Nó sẽ rất là buồn. Còn đến bây giờ là mình còn tổ chức sinh nhật được cho cả bố mẹ rồi, thành ra là mình rất là mở lòng với mọi người. Thành ra là cũng vì thế mà đến bây giờ thì mình luôn muốn là đem tới tất cả những điều tốt đẹp nhất cho mọi người. Mình sẽ quay lại câu chuyện về sự nghiệp một chút xíu ha. Mình cảm thấy là Tun cũng khá là may mắn khi mà mình thử nhiều sai nhiều và mình cuối cùng là chọn được cái mình thích nhất. Thì bạn có nghĩ là sau này đến một thời điểm nào đấy mình lại thay đổi định hướng không? Tức là mình là một đứa cũng là gọi là kiên trì đến cùng đấy. Nhưng mà mình biết được là cái gì nên tiếp tục và cái gì không. Có thể đến một thời điểm nào đấy mà mình tự nhiên muốn quay trở lại làm diễn viên thì mình sẽ lại làm diễn viên thôi. Tức là đến giai đoạn này tôi làm tốt cái gì thì tôi sẽ lại quay. Tôi quay đến khi nào mà tôi chạy theo cái vấn đề thời gian là được. Ở thời điểm này mọi người muốn tôi như thế nào thì tôi sẽ làm tốt cái đấy. Đương nhiên là mọi người thì cũng phải theo tôi một phần. Tức là cái đấy tôi có làm tốt hay không, tốt thì tôi mới làm, không thì thôi. Nhưng mà mình nghĩ rằng là cái sứ mệnh kiếp này của mình là truyền cảm hứng đến mọi người. Thì tức là dẫn chương trình hoặc là diễn giả. Và cái thứ hai là mình sẽ kinh doanh. Mình là một đứa mà yêu tiền nữa, yêu tiền và thích kiếm tiền. Nhưng chỉ đơn giản là không bất chấp tất cả để kiếm tiền thôi. Và mình sẽ cố gắng là lao động chân tay và lao động trí óc để kiếm tiền. Nhưng mà bạn có nghĩ đến cái việc là mình vô tình trở thành một cái áp lực của người khác không?
Bạn nào mà follow mình thì sẽ biết là trên story ấy, mình làm cái gì, mình chuẩn bị học gì, hay là mình có kiến thức hay ho nào đấy thì mình sẽ share cho mọi người. Tức là mọi người sẽ cùng với tôi phát triển trên con đường đấy. Đấy, tức là tôi đạt được cái gì tôi chia sẻ cho các bạn hết rồi đấy. Các bạn làm được hay không thì đấy là do cái sự cố gắng và chăm chỉ của các bạn. Thành ra là mình nghĩ là mọi người sẽ ít bị áp lực bởi Tun, bởi vì là Tun không bao giờ kiểu tạo áp lực quá nhiều cho mọi người. Đương nhiên là mình cũng sẽ áp lực với thế hệ đi trước chứ, bởi vì là nếu như không có áp lực thì các bạn không thể nào mà trưởng thành được. Ở cái quãng thời gian tuổi trẻ thì các bạn phải có áp lực. Và nếu như thời điểm hiện tại các bạn không nghiêm khắc với bản thân, chỉ khoảng 5-7 năm nữa thôi thì các bạn sẽ đứng ở bên ngoài cuộc đời nhìn những người khác thành công. Đấy là cái điều thực tế mà các bạn cần phải nhìn nhận. Sống buông thả rồi thì rượu bia cờ bạc rồi đàn đúm bạn bè, ba rồi thì hút bóng cười, xong rồi nhìn vào người thành công thì bảo là tôi muốn như thế này, hay là nhìn vào những người đẹp rồi thì da đẹp thì hỏi là làm nào da đẹp người đẹp thì tập gym đi, chăm sóc da đừng phơi nắng. Đấy, tức là người ta nói rồi nhưng các bạn không làm, rồi đến một thời điểm nào đấy nhìn người ta thành công thì các bạn lại bảo là may mắn. Đấy, thật ra là tất cả những người thành công thì đều phải trải qua khổ luyện thôi. Và mình sẽ chuyển đến một phần tiếp theo, Phần ngại nhất. một cái phần mà nó hơi nhạy cảm một xíu nhưng mà rất nhiều người muốn nghe. Đó là chuyện tình duyên của Tuân Phạm. Chuyện tình yêu của Tuân Phạm trong năm nay sẽ như thế nào? Quay trở lại đi, ban đầu. Ok, bật lên nào. PG. Không. Lắm ạ. Với chữ PG. Nhưng mà chữ PG này là nhạy cảm. Thì bạn vẫn đang khám phá rất là nhiều thứ về chuyện tình yêu của mình ấy. Cảm giác như kiểu bạn cảm thấy không đủ. Đôi khi là không có trắng đen rõ ràng. Bạn luôn cảm thấy là có một cái sự gì đó ở giữa mà mình không thể vượt qua nó và cũng không biết là cách túm lấy nó. Đấy là một cái sự mập mờ trong tình yêu. Đúng rồi đấy, nó cũng kiểu là mập mờ. Và cái thứ hai mình nghĩ là kiểu mình không có người yêu là bởi vì là mình cũng ngại chủ động. Mình nghĩ là khi mà chủ động thì người ta không thích mình nữa. Hay là tự nhiên đến một ngày nào đấy mình suy nghĩ phức tạp hơn, mình bảo là hay người ta hết yêu mình rồi nhỉ. Thành ra là mình nghĩ là mình không nên chủ động. Và đấy cũng chính là một cái mà khúc mắc ở trong lòng của mình. Tức là mình luôn khuyên mọi người là thích ai thì nên tỏ tình. Hay là nếu như mà có yêu ai thì hãy chủ động với họ. Nhưng mà mình biết là mình phải làm thế, nhưng mà mình có một cái gì đấy ở trong người mình nó cản mình, nó không cho mình làm thế. Bạn đã từng mặc dù nhá, mình lên mạng bảo mình yêu được cả con trai con gái rồi, cho nên là cái vấn đề giới tính nó không phải là một cái gì đấy quá lớn với mình. Nhưng mà mình không hiểu sao mình không thể nào mà vượt qua được để mình nói với người mà mình thích. Nhưng mà mặc dù mình cảm nhận được là ai thích mình thì mình biết, đúng không? Mình cảm nhận là cái người mình đang thích họ cũng thích mình nhé, nếu có mình không nói. Bạn đã từng trải qua một mối quan hệ gọi là không lành mạnh bao giờ chưa? Chưa. Mình là một đứa mà nói rất là kiểu cá tính. Tức là tôi không bao giờ bị lụy tình. Bạn mình bảo là sẽ đến một thời điểm nào đấy mày bị lụy tình thôi. Mình nói là không bao giờ tao bị lụy tình. Tao nói là tao chia tay thế này là tao sẽ chia tay. Không bao giờ có chuyện là chia tay xong quay lại. Không bao giờ mình quay lại với ai cả. Với cả mình chưa bao giờ bị rơi vào mối quan hệ toxic cả. Bởi vì những người mà toxic thì mình không cho xuất hiện trong cuộc đời mình đâu, thật sự. Mình luôn nói với bản thân là mình phải chặn cái đấy ngay từ đầu ấy. Nhưng mà đôi khi có những người mà mình trong mối quan hệ với họ rồi thì mình mới thấy là có vẻ nó không lành mạnh lắm. Thì tôi đã gặp những người như thế chưa? Không đâu, bởi vì thực sự là mình là được kén chọn. Cho nên là trước khi mà tiến tới với một ai đấy thì mình cũng đã tìm hiểu kỹ rồi. Nhưng mà trước đây thì mình gu là những người mà ít nói với cả trầm tính. Mình thích kiểu người ít nói, kiểu con gái nó dịu dàng một tí. Chứ mình không muốn là nói nhiều như mình. Nhưng mà thực sự nhá, là sau khi quen những cái người mà trầm tính như thế, bạn bè không sao, nhưng mà người yêu ấy thì mình cảm thấy nó không có một sự đồng cảm. Và nó không có một sự đồng điệu rồi thì cùng tần số. Tức là mình kể những câu chuyện cười, mọi người xung quanh cười, nhưng mà đúng cái người mình thích không cười. Rồi thì mình muốn chia sẻ thì nó không chia sẻ. Và mình cảm giác như kiểu là chưa đã kiểu thế. Và mình quyết định rằng là từ giờ thì mình sẽ yêu cái người nào đấy mà cùng tần số với mình. Tức là chúng ta sẽ cùng với nhau vui vẻ. Bạn có nghĩ là cần phải có một cái khoảng thời gian phù hợp để tiến tới với một người không? Ví dụ như là phải quen ít nhất nửa năm, hoặc là quen ít nhất ít mà lâu lắm thì chắc là nếu đã là người mình thích nhá, tức là hai người đã thích nhau nhá, thì ít nhất là mình cũng phải tìm hiểu trong khoảng 1 đến 3 tháng. Nhưng mà trong quãng thời gian đấy mình yêu, mình còn lý trí đến cái mức là có thể tôi thích bạn đấy. Đương nhiên là khi mà ai nhìn một người đẹp thì cũng thích, đúng không? Nhưng để quyết định là yêu người này hay không thì mình sẽ phải xem là học thức có tốt hay không, giao tiếp có tốt hay không, có tôn trọng mọi người hay không, đi ăn đi uống có cảm ơn nhân viên phục vụ hay không. Tức là quá nhiều tiêu chuẩn. Thành ra là ví dụ như kiểu là những ai mà đã tiến tới với mình rồi thì tức là nó đã qua quá nhiều cái vòng duyệt rồi. Nhưng mà đương nhiên là khi mà tiến tới một mối quan hệ nào đấy nữa thì nó mới là cái lúc mà mọi người có thể bộc lộ được cái con người thật của người ta. Đấy thì
mình nghĩ là mình quá kỹ tính thì nó với cả mình chưa mở lòng hết với tất cả mọi người, thành ra là đấy là một cái cản trở của mình tiến tới với tình yêu. Bạn có nghĩ là như thế thì người yêu sau này của bạn sẽ rất áp lực không? Mình nghĩ rằng là người yêu sau này của mình không áp lực lắm đâu, bởi vì là mình cũng đang dần dần thay đổi rồi. Bởi vì xác định thời điểm hiện tại thì mình cũng không yêu ai đâu, để cho người ta đỡ bị áp lực, bởi vì mình cũng thấy mình mệt mỏi với chính mình quá. Thành ra là đến khi nào mà mình nghĩ là mình mở lòng hơn một chút xíu, có thể là nửa năm hoặc là 1 năm nữa thì mình sẽ tìm hiểu. Và mình còn nói mọi người xung quanh là yêu ai mình sẽ công khai là mình nói thật đấy, chứ không phải là mình không có người yêu xong mình bảo mình không có người yêu, không có chuyện đấy. Tức là bạn công khai trước đây rồi? Không, chung yêu hẳn thật sự, tức là tất cả mọi người chỉ mới đi đến cái vòng duyệt là được mình duyệt thôi, chứ còn mình chưa tiến tới. Tức là mình kỹ tính đến cái mức mà bị thần kinh ấy. Không biết tại sao nhưng mà mình chỉ muốn cố gắng là chọn cho mình một biện pháp an toàn nhất, tức là yêu một cái người nào để an toàn nhất thôi. Không biết là sau này có chọn sai hay không, nhưng mà mình nghĩ là những cái người mà kén chọn nhiều như mình thì thường hay chọn sai. Tức là đến 80% rồi, xong rồi gần đến đấy rồi thì nó đứt. Vậy thì cái lý do nào mà khiến nó đứt? Thì những cái người mà mình tìm hiểu trước đây thì đều thích mình quá, tức là kể cả mình với cái tính đấy, họ vẫn càng thích mình, chỉ có là mình chán người ta thôi. Hoặc có thể là kiểu mình chưa sống đủ tốt để gặp một người đủ tốt để có thể yêu. Cũng có thể, nhưng mà bạn nghĩ là... Mình nghĩ là chắc chắn đấy. Chắc Phúc Đức chưa gặp được người thế thôi. Chứ còn bạn bè rất tốt rồi. Người yêu thì chưa. Đâu là những cái yếu tố quan trọng nhất để quyết định khi mà bạn bước vào một mối quan hệ? Cái điều mà mình đặt lên trên trước tiên đó chính là sự tôn trọng. Tôn trọng công việc của nhau, tôn trọng sự bận rộn của nhau, tôn trọng gia đình của nhau, và tôn trọng cái không gian riêng tư của nhau. Tức là nếu như mà mình vượt qua được cái mức tôn trọng đấy của nhau rồi thì đã vượt qua được tầm khoảng 50% rồi. Tuy nhiên thì để vượt qua được 50% đấy nữa thì nó sẽ phải dựa vào nghề nghiệp của họ có phù hợp với mình hay không, và cái gu của họ có phù hợp với mình hay không. Tức là mình không thể nào mà bất chấp yêu được một người quá giàu mặc dù là người đấy không đúng gu với mình. Đấy, nhưng mà đương nhiên là mục tiêu mình đặt ra vẫn phải là người có tài chính, tức là ít nhất là nó phải bình đẳng với mình. Anh không phải lo cho em quá nhiều, và em cũng không phải lo cho anh quá nhiều, và mỗi người có thể tập trung vào công việc của nhau. Và đến cuối ngày hay là xuyên suốt cả cuộc đời chúng ta ở với nhau thì nó chính là cái sự bình yên rất lớn. Còn nếu như kiểu là phải lo quá nhiều cho người này rồi lo quá nhiều cho người kia thì nó cũng sẽ tạo thành một sự áp lực. Thành ra là mình kén chọn đấy. Nhưng mà cái sự kén chọn của mình nó cũng hay, thì nó giúp mình loại bỏ được rất nhiều những cái tình huống không đáng có. Ví dụ như kiểu là rơi vào những mối quan hệ toxic. Thế cũng kiểu gu của mình là mình không thích kiểu bad girl bad boy đâu, mình thích yêu những người mà tốt cơ. Đấy. Nhưng mà tốt là phải lanh lẹn, thành ra là kiểu mình đang bị đòi hỏi quá nhiều. Mình sẽ cố gắng là mỗi năm mình giảm tiêu chuẩn xuống một chút xíu. Đến năm 27 tuổi thì mình ổn định. Bây giờ mình còn 3 năm để giảm 3 tiêu chuẩn nữa. Bạn còn 3 năm deadline, chạy deadline kiểu. Mình sống từ bé lớn mình có lộ trình rồi. Học cấp 1 là 27 tuổi phải có đầy đủ mọi thứ. 32 tuổi là phải ở trong biệt thự đi Bentley. Nhưng mà nếu nhá mình đã đặt đến từ bây giờ, nếu như lúc đấy là mình không yêu ai, không kết hôn ai thì mình sẽ nhờ mang thai hộ. Đấy, là nhờ ai mang thai đấy. Bởi vì mình rất thích trẻ con. Vậy là mình tổng kết lại nhá, là có 2 thứ quan trọng khi bước vào mối quan hệ này: sự tôn trọng này, sự bình đẳng. Thế còn cái việc những tính cách khác sao? Tính cách của người ta sao? Tính cách thì mình muốn một cái người mà nó, tức là nó vui vẻ và biết lắng nghe. Tức là đương nhiên thì mình là một đứa mà cũng hay góp ý cho người mà mình thích ấy. Tức là nên thay đổi thế này để tốt hơn. Với bạn bè thì mình góp ý, nhưng mình không bao giờ bắt bạn bè là phải. Trong cuộc sống của tôi là không bao giờ tôi có từ phải với bạn bè. Nhưng mà mình muốn người yêu mình là sẽ phải làm này, sẽ phải làm kia để có thể tốt hơn. Ví dụ như kiểu là đến thời điểm hiện tại thì ăn hơi nhiều, thừa cân thì hãy đến phòng tập để tập đi cho sức khỏe. Tức là đẹp là 1, khỏe là 2. Ở thời điểm hiện tại kiến thức này nó chưa là tốt lắm thì hãy tôn trọng mọi người này người kia đi. Hay là đi đến quán ăn thì đừng có kiểu khinh khỉnh hay là quát nhân viên phục vụ, mà hãy nói cảm ơn với các bạn ấy đi. Đấy, tức là mình cũng yêu cầu rất nhiều với cái người bạn đời sau này của mình. Tức là một người có đạo đức, người có tri thức và vui vẻ. Nhưng mà bây giờ mình sẽ nói đến áp lực trong chuyện tình yêu nhé. Nhiều người nghĩ là đến độ tuổi này rồi mà tôi chưa có người yêu, xong rồi sắp 30 tuổi rồi mà tôi cũng chưa có một cái mối quan hệ lâu dài nào đấy để mà có thể đi đến đám cưới ấy. Tức là nhiều người đặt ra rất nhiều cái cột mốc này: tuổi này phải có người yêu này, tuổi này phải có đám cưới này, rồi tuổi này phải sinh con này. Có bao giờ tôi nghĩ là mình sẽ không đạt được những cột mốc đấy không? Không. Nhưng tôi bảo với Đạt ở đây, nếu như mà tôi không lấy được ai thì 32 tuổi tôi sẽ sinh con, đúng không? Thì sinh con đấy là một cái điều mà chắc chắn làm được rồi, đúng không? Còn cưới một ai đấy nữa thì mình bảo là có thể có thể không. Tức là mình đã lường trước được là mình có thể cô đơn cả cuộc đời rồi đấy. Thì đến cũng được mà không đến cũng được. Tuy nhiên thì mình luôn luôn muốn là nó đến để mình có một cái gia vị thật là hoàn chỉnh cho cái cuộc đời của mình. Chuyện tình yêu của bạn thì gọi là chưa có một mối quan hệ chính thức nào, đúng không? Nếu trong cái thời điểm
mà mình chưa thực sự sẵn sàng. Bây giờ bạn chưa sẵn sàng lắm đúng không? Suy nghĩ tức là chưa sẵn sàng rồi đấy. Ok. Rồi bạn có nghĩ là ví dụ nhá, nếu mà có một ai bước vào nhưng mà mình chưa thực sự sẵn sàng bởi vì mình chưa có đủ cái tiềm lực để tạo ra một mối quan hệ lành mạnh ấy, thì bạn có từ chối nó không hay là bạn cứ đón nhận nó thôi? Thì mình sẽ vào đấy. Phải vào. Đâm đầu vào. Đâm đầu vào đấy. Bởi vì là họ cũng có đủ yếu tố mà mình đặt ra rồi. Tức là mình không bao giờ bị yêu theo cảm xúc, tức là tình yêu sét đánh đâu. Mà mình đã qua mấy cái vòng duyệt của mình rồi. Tức là mình là một đứa sống rất là lý trí. Tức là nếu đã qua cái vòng duyệt đấy rồi và đến cái bước chỉ cần yêu nhau thôi thì yêu thôi, vấn đề gì đâu. Bởi vì sao? Mình đã mong muốn một cái người mà kiểu ngang bằng mình về mặt tài chính rồi, có tri thức rồi, thì ở bên cạnh một người an toàn như thế thì nó chỉ có thăng tiến thôi chứ còn nó có đi đâu đâu mà thiệt, đúng không? Trong người ta có một cái thuật ngữ là the one ấy, một cái người mà sinh ra để dành cho mình ấy. Nhưng mà bạn có nghĩ là có một người như thế không? Có. Luôn luôn là tin có một người như thế, cho nên là đến bây giờ vẫn đang chờ đợi đấy. Nhưng không biết kiếp này của mình có phải là bài học về tình yêu hay không thì không biết. Nhưng mà có nhiều người thì phân chia rất là rạch ròi nhá. Nhiều người muốn là người yêu của mình là bạn tri kỷ của mình này, cũng là một cái người đồng hành bên mình, một người bạn thân. Tức là có rất nhiều yếu tố ấy. Nhưng mà thực ra thì đôi khi cái người bạn tri kỷ của mình lại là một cái người khác. Thì bạn mong muốn là nó rạch ròi hay là tất cả những cái yếu tố bạn cần nó đều tập trung vào một người? Mình muốn nó là có sự tập trung. Thật ra là kiểu đang là phải lựa chọn đúng không? Thì điểm hiện tại có một người bạn rất đồng điệu tâm hồn của mình, đó chính là Long Chun rồi. Thì mình đương nhiên mình vẫn muốn là người yêu của mình sẽ có được một cái gì đấy khiến mình vui vui như kiểu ở cạnh ông Long. Bởi vì Long là một người bạn mà ở cạnh mình rất là thoải mái bởi vì rất là vui tính. Thì mình cũng mong muốn đấy, mình bảo là mình cũng muốn là yêu một cái người mà vui tính để cho mình có một cảm giác gì đấy rất là thoải mái. Bởi vì yêu nhau thì cũng phải là làm bạn với nhau nữa. Thì bây giờ bạn có gửi một cái thông điệp gì đấy đến cái người yêu tương lai của bạn không? Mình nghĩ là mình là một cái món quà mà ông trời rất ưu ái dành tặng cho người yêu. Đấy thì bởi vì là mình tự thấy là mình cũng sống rất là tự lập, với cả mình đạo đức tốt nữa. Và thề với các bạn luôn là không bao giờ có chuyện là mình sẽ ngoại tình hay là bắt cá hai tay, đấy là mình thề đấy. Mình đọc kinh mỗi sáng hàng ngày, thành ra không bao giờ mình sẽ làm những cái trò ngớ ngẩn như vậy với người yêu của mình, đấy là mình thề. Ok. Rồi, rất là mong cái người yêu tương lai của Tú Phạm sẽ lắng nghe được những cái thông điệp này. Mong vũ trụ ban cho con tình cờ người yêu xem được tập này lên đề xuất. Điều đầu tiên mà bạn sẽ làm khi có người yêu, với người yêu, điều đầu tiên bạn sẽ làm với người yêu? Hôn. Bởi mình rất là thích hôn nhau các bạn ạ. Rồi, vừa rồi là mình đã đi qua 3 phần chính về tính cách, sự nghiệp và tình duyên của bạn. Không biết là bạn có một câu hỏi gì đấy muốn biết về cái chuyện sự nghiệp, tình duyên sắp tới không? Không, muốn hỏi về dẫn chương trình. Dẫn chương trình à? Ok. Cho tôi hỏi là sự nghiệp dẫn chương trình của tôi trong năm 2022 rất tốt không? MC của bạn sẽ như thế nào? Tự nhiên nó gọi tên lá bài này. Lá bài này là lá bài của sự công nhận. Có nghĩa là đây giống như kiểu là một cái người ngồi trên vị trí cao ấy, bạn có thể là đạt được những cái thành tựu của mình và chắc chắn là sẽ được mọi người công nhận. Thực ra thì cái này thì mình cũng đã linh cảm rồi. Bởi vì là qua cái series Đắp Chăn Nằm Nghe Tuôn Kể thì đấy là một cái series đầu tiên mà mình có thể được là chính mình. Và mình có thể chia sẻ được tất cả những cái mà mình mong muốn. Và dù là mới ra được khoảng 5 số thôi, nhưng mà mình đã được mọi người nhìn nhận với một con mắt khác. Thì mình nghĩ là đấy sẽ là một cái điều mà hạnh phúc nhất của mình trong năm nay. Vậy thì trong 4 lá bài vừa rồi, bạn chọn ra một lá bài mà đi theo mình? Đương nhiên là sự công nhận rồi. Ok. Chúc cho sự nghiệp của bạn cũng như tình duyên của bạn sắp tới sẽ thuận lợi. Vừa rồi cũng là những cái giây phút cuối cùng của Gen Di Truyền. Mọi người đã hiểu hơn rất nhiều thứ về Tun và hy vọng là sau tập hôm nay thì mọi người có thể xem nằm nghe Tun kể và ngồi nghe Tun kể Gen Di Truyền nữa. Bạn có muốn một cái thông điệp gì đấy muốn gửi cho mọi người sau cái buổi xem bài ngày hôm nay không? Bên cạnh sự nghiệp thì hãy cố gắng là tìm cho mình một người yêu thương. Mình có thể là mình nói rất là mạnh mẽ thôi, nhưng mà đến khi mà buổi tối hay là buổi đêm bắt đầu ập về thì mình cảm thấy rất là tủi thân. Không, cái này phải nói thật. Thì khi mà các bạn vừa có được sự nghiệp vừa có được tình yêu thì các bạn sẽ có được một cái sự hạnh phúc rất lớn ở trong cuộc đời. Cố gắng rằng là cân bằng được cả tình yêu lẫn sự nghiệp. Mọi người thường bảo là không thể nào có được cả tình yêu lẫn sự nghiệp, nhưng mà mình tin rằng là có thể, sẽ luôn đủ. Chẳng qua là đừng kén chọn quá như mình thôi. Cảm ơn mọi người đã lắng nghe tập Gen Di Truyền ngày hôm nay và hy vọng mọi người cũng đã học được rất nhiều, đã lắng nghe được rất nhiều chia sẻ quý giá đến từ Tun và sẽ có những cái đúc kết cho riêng mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều bởi vì là đã dành thời gian để lắng nghe từ đầu đến cuối cùng với Tun và Đạt. Hy vọng rằng là mọi người sẽ có một cuộc sống thật là bình an và yên vui. Cảm ơn.
Cảm ơn mọi người. Cảm ơn Đào. Cảm ơn mọi người đã đến với Gen Z Truyền ngày hôm nay. Các bạn có thể theo dõi Gen Z Truyền trên YouTube, Spotify, Apple Music và đón chờ những thông tin thú vị tại fanpage cũng như Instagram của Vietcetera nhé.